nói rằng anh đi văn câu. Thiệt không? Thiệt. Anh đi văn câu trên chiếc xuồng câu. Anh có cây sào, anh chống ào ào, chống ào ào. Thiệt không đó? Em hỏi anh sao đi văn câu. Nữa hỏi nữa. Anh chống xuồng, anh đi văn câu. Văn câu gì mà ngày nào cũng văn hết á. Cây thu tiêu vào nơi cánh đồng sâu. Anh cắm cây sào nghe sóng ào ào, gió dạt vào. Phải không? Trời thăng gió mát, cá cắn câu quấy đuôi gọi nhau. Nửa đêm văn câu, anh ước lên có muốn gì sao? Em ơi, rèm thưa không đủ. Đồng sau ép làm duyên với nhành qua ngâu nở rộ con ca quẩy đuôi đớp mồi lung linh mặt nước buổi sáng tinh sương. Anh bơi xuồng thả lưới văn câu, anh cắm sào nghe rì rào sóng hát theo gió. Ban mai cánh cò bay lá trên biển lúa mênh mông vào giác. Nhìn qua bằng lăng nở tim gợi nhớ chuyện đôi mình. Cái tánh của anh á nha, cũng lắm mơ nhiều mộng. Hồi mới gặp lần đầu á là theo hò chọc phá người ta hà. Hò ai làm cho dạ em buồn, cho con bướm lười chuồng chuồng bay theo. Đâu bằng vui như đó dưới đây, tình nào đẹp bằng tình đây dưới đó. Không biết anh ăn cắp ở đâu mấy câu thơ tỏ tình bóng gió mà làm cho người ta trong dạ cứ ngẩn ngơ hà. Thì tại đây ý người ta mà anh không dám nói, nên học mấy câu trong bài vọng cổ rồi chờ có dịp nói đại để làm quen. Nhưng mà anh gan thiệt đó nghe, mà em cũng khen anh có cái nét duyên trai, lời lẽ êm tai cho người ta khó lòng từ chối. Để rồi cái nợ cái duyên gắn bó tơ hồng. Anh thương em biết chịu khó chịu thương, làm lỗ ruộng đồng. Trời nắng chói chang khăn không che đầu mà quấn cổ, xuôi tóc bồng bềnh trên biển lúa mênh mông. Chứ không phải tại anh cứ dai như đĩa, theo chọc ghẹo người ta hoài ha, nên cá mới cắn câu, phải không? Ừ. Tại ta thương chứ bộ. Em nào mơ ước gì đâu, chỉ mong là bạn chớ gieo sầu đời em. Bà xã mà sầu chắc anh héo luôn quá. Ông xã, bộ đi câu vui lắm hả? Ừ, vui lắm, nghe anh kể nè. Kể em nghe coi. Ừ, từ từ. Trời thành gió mát, cá cắn câu quấy đuôi gọi nhau. Vậy hả? Nửa đêm văn câu, anh ngước lên có muôn gì sao? Phải vậy không ông xã? Rèm thưa không đủ, che nắng mưa dám mơ gì đâu. Ủa, xuồng bé tí teo, sóng gió lên phải quay về mau đó nghe không? Quan tâm dữ nè. Em hỏi anh đêm nay đi đâu? Trời đất hỏi hoài. Anh nói rằng anh đi văn câu. Anh đi văn câu trên chiếc xuồng câu. Anh có cây sào, anh chống ào ào, chống ào
ào. Những đêm theo anh thả lưới dân câu, em thường nghe lời ca ai dòng bay theo gió. Rằng dân thì dân mà thương thì thương, em muốn hai đứa mình nhớ câu hát ấy để cùng đắng cay ngọt bùi chia sớt. Dù đời có trăm hướng ngàn phương đường quạnh neo tắt chính bến, mời sông anh sẽ vì em mà không dông phụ tình. Con cá anh câu em nấu nồi canh rau đắng, gạo trắng thơm ngon hương vị quê mình. Uống chén trà thơm lòng xôn xao nỗi nhớ, nghe tiếng ru hơi hạnh phúc trào dâng. Anh biết không, cha mẹ vui lòng làng xóm cũng thương yêu, vì em đã chọn được bạn trăm năm là anh văn câu của miền quê sông nước. Ngày cưới đôi ta không qua hồng qua cúc dài nhanh điên điển đơn sơ làm lễ tơ hồng. Ông xã ơi, ơi nghe em hỏi nè. Hỏi gì hỏi đi. Dễ lắm em ơi, anh thả mồi anh đem câu văn. Phải không đó? Phải. Anh đem câu văn con cá nào ăn? Con cá hâm mồi, con cá rồi đời, cá rồi đời. Anh nghe em hỏi nữa nè. Hỏi nữa. Em hỏi anh văn câu vui không? Vui sao vui em? Anh nói rằng anh vui sao không? Vui lắm hả? Ừ. Anh vui sao không như cá về sông, như sáo sổ lòng, như sáo sổ lòng, sáo sổ lòng nè. Ui da, anh đi văn câu chứ có dám đi đâu mà bà xã nhéo đau dữ vậy. Nhéo cho anh nhớ đó. Trời ơi, có gì đâu mà nhớ chứ không nhớ. Đời còn có kẻ tham sang, người chịu khó khuyên ai đừng vì vật chất phù qua mà như con cá ham mồi. Đừng như con sáo sổ lòng mà tình nghĩa vợ chồng sớm đục chiều trong. Ta cùng thả lưới dân câu, dòng sông giang khúc hát tình yêu chúng mình. Cảm ơn anh. Dạ. À, cảm ơn em gái.